Dù bạn không tăng 1cm bắp tay nào, nhưng cẳng tay vẫn trông nạc hơn như cơ thể vừa tăng 5kg. Dây điện chằng chịt. Trong video này, Xám sẽ chỉ cho bạn chính xác 3 vùng cẳng tay, quyết định 90% độ bự của cánh tay, nhóm bài tập nào và một số mẹo để cẳng tay trông rộng, dày và có dây điện chằng chịt. Bạn sẽ nhận được lộ trình 3 bước cụ thể, không cần thiết bị xịn sò. Chỉ cần 2 buổi mỗi tuần để build độ rộng, độ dày và độ gân guốc cho cẳng tay. Cuối video, Xám sẽ cho bạn công thức đo đạc rõ ràng để theo dõi tiến độ thay vì đoán mò. Giờ vào luôn thôi. Phần 1. Tại sao cẳng tay lại quyết định rằng tay bạn to hay không? Nghe này, Xám từng nghĩ tay to, nghĩa là bắp tay sao phải bự. Cơ bắp tay trước phồng lên như quả bóng mới gọi là bờ rồ. Nhưng sau 2 năm thử nghiệm liên tục, Xám nhận ra một nghịch lý lớn, cổ tay mới là chìa khóa để hiệu ứng Popeye Effect phát huy. Do đó, những ai có cổ tay nhỏ thì đó không phải lời nguyền di truyền, mà lại là lợi thế khoa học hiếm có để tạo nên cơ cẳng tay trông to và lực hơn. Vì sao ư? Hãy tưởng tượng một cây búa với phần cán búa nhỏ xíu nhưng đầu búa to. Chính sự tương phản của hiệu ứng Popeye Effect đó lại khiến cây búa trông lực hơn, nguy hiểm hơn. Tương tự, nếu cổ tay bạn dày sẵn, bạn phải build bắp tay lên 50cm, cơ cẳng tay lên 30cm nhìn mới chắc. Còn cổ tay nhỏ thì chỉ cần taper đúng chỗ ở cẳng tay là toàn bộ cánh tay thay đổi ngay lập tức. Người ta gọi đó là Popeye Effect, phần dưới tay phình ra, tạo cảm giác mạnh mẽ dù bắp tay không tăng kích thước. Phần 2. Cơ chế hoạt động của cẳng tay, hai nhóm cơ chính và dây điện. Cẳng tay không phải một khối cơ đơn giản, nó là mạng lưới cơ bắp phức tạp. Cơ cánh tay quay, brachioradialis, là cơ lớn nhất. Nó không qua cổ tay nằm ở mặt ngoài, tạo độ dốc từ khuỷu xuống cổ tay. Đây là phần tạo độ rộng. Nghiên cứu MG cho thấy ở bài bicep cơ cánh tay quay được tác động cao nhất khi ngửa bàn tay xuống hoặc thêm bước bỏ ngón cái hoàn toàn trong lúc tập, thì lúc đó cơ bicep sẽ bị loại bỏ hoàn toàn. Do đó ở động tác này, cơ cánh tay quay phải chịu tải chính. Đỉnh co cơ của nó đạt tối đa ở 100 đến 120 độ gập khuỷu, nghĩa là phần rep ở nửa trên của reverse curl cực kỳ hiệu quả. Xem xong mẹo này thì thử liền đi nha. Tập bicep curl nhưng úp bàn tay xuống và bỏ ngón tay cái ra. Nếu cơ bắp tay bicep không được tác động mà thay vào đó là phần cẳng tay brachioradialis thì là thành công nha. Phần mặt dưới của cẳng tay là cơ gập nhóm cơ gấp cổ tay và gấp ngón tay, tạo độ dày dưới tay áo. Chúng cần được kéo căng sâu để tăng trưởng thực sự. Bài cơ cổ tay đặt sau lưng hoặc trước cũng được, cho phép tạ lăn xuống tận ngón tay, tạo độ căng lớn hơn hẳn so với cơ cổ tay thông thường. Treo xà kiểu cuộn cổ tay qua xà, chịu toàn bộ trọng lượng cơ thể dành cho các gym pro thích kỳ hát. Toàn bộ nhóm cơ gập phải làm việc, hầu dưới tải nặng. Nghiên cứu chỉ ra phần lớn khối lượng cơ ở cẳng tay toàn là nhóm cơ gập, gấp 4 đến 7 lần nhóm cơ duỗi. Vì thế nên ưu tiên chúng nếu muốn tăng độ dày. Sau khi đã học được cách tăng độ rộng độ dày rồi, thì việc tiếp theo là làm sao để độ dây điện, gân nổi và mạch máu. Để có được dây điện chằng chịt thì phải đến từ việc tập ngón tay trực tiếp. Nghe bất ngờ chưa mấy ông? Không phải bài này nha quý vị. Không phải cơ cổ tay, mà là kẹp đĩa hoặc chống đẩy bằng các đầu ngón tay sẽ giúp bạn xây dựng mật độ ở gân và các cơ sâu bên trong, tạo vẻ ngoài sát thủ cho đôi tay. Nếu bạn nghĩ xem đến đây là đủ thì vẫn chưa đâu, lý thuyết khác thực hành nhiều lắm, nào không để mấy ông đợi lâu. Xám chuẩn bị tung ra ứng dụng độc quyền giúp bạn lên thực đơn thuần Việt, được cá nhân hóa theo nhu cầu calo, tất cả chỉ với mức giá cực kỳ phù hợp túi tiền sinh viên. Hiện tại, chúng mình đang tìm kiếm 50 người dùng tiên phong để trải nghiệm miễn phí trong tháng đầu tiên. Ý kiến đóng góp của bạn sẽ giúp tụi mình hoàn thiện sản phẩm tốt hơn. Đăng ký ngay qua form tại phần mô tả. Phần 3 lộ trình 3 bước xây cẳng tay siêu to. Bước 1. Tăng độ rộng. Tập cơ mặt ngoài cẳng tay. Mục tiêu: tạo đường cong từ khuỷu xuống cổ tay, làm cánh tay trông có hình dạng rõ ràng. Chọn một trong hai bài. Cơ ngửa tay không dùng ngón cái, dùng thanh EZ3 hoặc tạ đơn. Bàn tay ngửa xuống, bỏ hẳn ngón cái ra khỏi thanh tạ. Làm 3 hiệp, 10-15 cái mỗi hiệp. Hạ tạ chậm trong 3 giây. Đây là giai đoạn cơ bị kéo dài, rất quan trọng cho tăng trưởng. Khuỷu tay phải giữ sát thân, không đung đưa. Kéo xà với khăn, quấn khăn qua xà đơn, nắm hai đầu khăn và kéo người lên, hoặc nếu chưa đủ mạnh thì chỉ cần treo nửa chừng. Cơ mặt ngoài, cẳng tay phải làm việc cực mạnh vì không có lòng bàn tay nào hỗ trợ. Tiến triển: tăng số lần hoặc tăng trọng lượng 10% sau mỗi 2 tuần. Lỗi phổ biến: dùng đập khuỷu phải cố định, thực sự bỏ ngón cái để cơ cẳng tay chịu tải chính. Bước 2. Tăng độ dày. Tập nhóm cơ gấp cổ tay và ngón tay. Mục tiêu: phần dưới cẳng tay phồng lên,
tạo khối khi nhìn từ mọi góc độ. Chọn một trong hai bài, cơ cổ tay, đứng thẳng, giữ tạ sau lưng hoặc phía trước. Để tạ lăn xuống tận đầu ngón tay, sau đó cuốn ngón tay trước rồi mới gấp cổ tay lên. Làm 3 hiệp, 15 đến 20 cái. Kỹ thuật này tạo độ căng sâu cho nhóm cơ gấp, hiệu quả hơn gấp nhiều lần so với cơ cổ tay thông thường trên bàn ghế. Eo xà kiểu cuộn cổ tay, thay vì nắm xà bình thường, cuộn cổ tay qua xà, để toàn bộ trọng lượng cơ thể đè lên phần thịt ở cổ tay. Giữ 20 đến 45 giây, từ từ tăng dần thời gian. Động tác này rất khắc nghiệt nhưng xây dựng sức bền đẳng cấp cho nhóm cơ gấp. Đo tiến triển, thời gian treo tăng hoặc số lần cơ tăng. Chìa khóa là độ căng sâu đừng gian lận bằng cách không để tạ lăn xuống hết ngón. Bước 3. Tạo gân nổi và sức nắm ngón làm dày các gân và cơ ngón. Mục tiêu bàn tay và cẳng tay có dây điện chằng chịt, trông nguy hiểm hơn. Chọn một trong hai bài. Kẹp đĩa tạ, lấy 2 đĩa tạ 10 đến 25 kg, xếp mặt nhẵn ra ngoài, dùng ngón tay và ngón cái kẹp chặt. Giữ 20 đến 40 giây. Đây là bài tập sức bắt kiểu pin, chỉ dùng đầu ngón và ngón cái, không dùng lòng bàn tay. Với ông hay tháo tạ nhớ né chân ra nha. Chống đẩy bằng đầu ngón tay, thay vì chống đẩy bình thường, dùng đầu ngón tay như móc vuốt bám sàn. Nếu mới tập, quỳ gối xuống. Bài này xây dựng mật độ ở gân và các cơ sâu bên trong bàn tay. Đo tiến triển. Đo chỉ số cụ thể để biết mình có tiến bộ không bao gồm: 1. Chu vi cẳng tay khi thả lỏng đo cùng một vị trí mỗi lần. 2. Lực nắm tính bằng thời gian treo xà hoặc dùng máy đo nếu có. 3. Và cuối dùng là độ rõ gân guốc. Chụp ảnh trước sau dưới ánh sáng tốt để so sánh. Lưu ý quan trọng về phục hồi. Cẳng tay dễ bị làm quá sức vì mỗi ngày bạn đều dùng nó kéo lưng, deadlift, mọi động tác đều cần cẳng tay. Ngủ đủ 7 đến 9 tiếng. Ăn protein 1.6-2.2 gram cho mỗi kg cân nặng. Theo dõi độ mệt của sức bắt, nếu thấy sức bắt yếu đi so với trước, nghĩa là bạn đang tập quá sức. Hãy giảm số hiệp ngay lập tức. Cơ thể cần thời gian để xây gân và cơ nhỏ, không giống như nhóm cơ lớn. Bạn không cần phải mua những công thức rối rắm phức tạp trên mạng. Chỉ cần 3 bước này, làm 2 lần mỗi tuần, cuối buổi kéo lưng, tổng cộng 10-16 hiệp mỗi tuần trong suốt 90 ngày là đủ để thấy thay đổi rõ rệt. Áp dụng công thức này 1 đến 2 buổi một tuần, trong 4 tuần, comment kết quả grip hold được 30 giây không? Hoặc đo cẳng tay thay đổi thế nào nhé. Nhớ điền form đăng ký, xám đặt ở phần mô tả để được sử dụng miễn phí ứng dụng lên thực đơn theo calo nhé. Nhanh tay lên chỉ 50 bạn thôi.